Như mọi người có thể thấy trên màn hình của mình đây không đơn giản chỉ là những cửa sổ terminal bình thường rời rạc, mà là một AI agent team đang hoạt động với nhau. Một agent đóng vai leader, một agent đóng vai reviewer và một agent chuyên gia viết code. Điều thú vị ở đây là những AI agent này có thể tương tác được với nhau, chia sẻ công việc, báo cáo công việc như một team phát triển phần mềm thực sự. Trong khi bạn đi giải trí, đi hẹn hò, đi cà phê thì team AI agent này vẫn làm việc không mệt mỏi, không ngừng nghỉ. Trong video này, mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách Cloud Code hoạt động như thế nào, Sub Agent là gì, AI Agent Team mạnh đến mức nào. Let's go! Trước khi đi vào phần demo ấy, thì mình sẽ đi giới thiệu qua cho mọi người về các cách mà Cloud Code hoạt động để mọi người có thể hiểu và tận dụng được hết khả năng của thằng Cloud Code. Chế độ đầu tiên ở đây thì vẫn là chế độ default. Gần như là 100% user đã sử dụng qua Cloud Code ấy, thì đã từng sử dụng qua cái chế độ này. Chế độ này thì đơn giản là bạn hỏi Cloud Code trả lời thôi, phù hợp cho những công việc mà hỏi đáp nhanh này, fix bug nhỏ hay là thực hiện các tác đơn giản. Chế độ thứ hai là chế độ Sub Agent. Thì khi bạn đưa cho agent một cái công việc thì công việc này sẽ được main agent này xé nhỏ ra thành các tác nhỏ hơn rồi đẩy xuống cho Sub Agent. Các Sub Agent này sẽ thực hiện nhận tác và thực thi cái tác đấy khi có kết quả. Khi có kết quả thì sẽ thực hiện đẩy lại cho main agent. Main agent lúc này sẽ nhận được kết quả từ Sub Agent và sẽ tổng hợp lại cái kiến thức đấy, cái kết quả đấy để thực hiện đưa cho user. Nhưng mà điểm mạnh của Sub Agent này là sẽ một cái công việc lớn ấy, thì sẽ được chia ra nhỏ ra các Sub Agent nên là sẽ tối ưu được cái thời gian thực hiện tác. Nhưng mà có một cái điểm yếu là ở đây là các Sub Agent này sẽ không thể tương tác qua lại với nhau được, mà nó chỉ có luồng đi một chiều thôi, nghĩa là main agent này sẽ đẩy xuống cho Sub Agent này. Các Sub Agent này, ví dụ là Sub Agent này có một cái Sub Agent nữa ở bên dưới này, thì Sub Agent này sẽ không tương tác được qua lại giữa hai Sub Agent này với nhau, mà chỉ là thực hiện đẩy được kết quả ra, xong rồi sẽ thực hiện đẩy lại kết quả cho main agent, xong rồi main agent đẩy lại kết quả cho user là kết thúc một vòng rồi. Sẽ không có sự tương tác giữa các main agent ở đây. Để thực hiện cái việc thiếu sót đấy thì Cloud đã triển khai ra một cái cơ chế là cơ chế agent team ở trong Cloud Code. Cơ chế này thì khá là giống Sub Agent, nhưng mà nó có một cái cơ chế đặc biệt và đỉnh hơn, đó là khi bạn giao công việc cho main agent ấy và team lead ở trong team này, thì main agent này cũng sẽ nhỏ công việc này rồi chia lại cho các sub agent. Như với bên sub agent thì ở đây được gọi là các sub agent đúng không, nhưng mà đây là agent team nên là định nghĩa là teammate. Thì các teammate ở trong team này có thể thực hiện giao tiếp được với nhau khi mà công việc, như ở đầu video tôi đã nói là tôi có một team agent là lead, code và review. Thì ở đây teammate coder sẽ thực hiện triển khai cái tác đấy theo plan mà leader đưa ra, rồi sẽ đẩy xuống cho reviewer. Khi reviewer thực hiện xong, review xong theo plan mà leader đưa ra ấy, nhưng mà chưa đạt được cái kết quả như plan mong muốn, thì sẽ đẩy ngược lại cho thằng coder. Bắt buộc coder phải thực hiện xong, pass được cái plan mà leader đã đưa ra, thì lúc này thằng reviewer mới sẽ thực hiện đẩy ngược lại cho main agent. Nghĩa là các teammate ở bên dưới có thể thực hiện giao tiếp được với nhau, thực hiện chia sẻ công việc cho nhau. Khi nào mà công việc đấy hoàn thiện đúng theo cái plan mà team lead đưa ra thì mới thực hiện là hoàn thiện cái công việc đấy. Đấy. Bên trên là mình đã giới thiệu về 3 chế độ hoạt động của Cloud Code rồi. Bây giờ thì mình sẽ thực hiện đi vào giới thiệu phần đầu tiên, thực thi với Sub Agent trước để mọi người có thể hiểu được cái luồng chia sẻ công việc nó như thế nào. Để thực hiện demo cho các cách hoạt động của Cloud Code thì ở đây mình có chuẩn bị một cái ứng dụng nho nhỏ về sách, có 4 màn là trang chủ, thư viện cá nhân, khám phá và màn cài đặt. Thì mình sẽ phát triển ứng dụng này trên framework Flutter kèm các công cụ như là VS Code và Cloud Code. Thì đây là cái project Flutter mình mới tạo. Thì bước thứ nhất bạn sẽ cần setup file cloud.md cho mình. File này là bộ não của Cloud, sẽ giúp Cloud suy nghĩ và hành động như thế nào. Mình khuyên các bạn là sẽ sử dụng
setup cái cloud.md này theo cái một repo ở trên GitHub. Repo này đã có 132k sao, khá là tin tưởng, và mình đã hướng dẫn setup cloud này ở trên video trước của mình. Các bạn chưa biết thì có thể vào kênh của mình xem thêm nhé. Mình chủ yếu là mình setup theo cái file cloud.md này theo cái repo ở trên GitHub đây để cho cloud hoạt động được trơn tru. Cái thứ hai là các bạn sẽ setup phần setting cho mình. Nếu mà ai tạo project mới mà nó chưa có phần setup local.json này thì bạn bảo luôn cái thằng Cloud Code này nó setup cho bạn. Ở đây mình để permission ở đây là default mode bypass permission, là nó sẽ thực hiện bỏ qua hết các câu hỏi. Thì khi AI agent thực thi task của bạn ấy, thì nó sẽ hỏi bạn rất nhiều. Bạn có được đọc file này không, có được tìm kiếm file này file kia không. Đấy, nó hỏi bạn rất nhiều những câu mà không nguy hiểm gì. Thì ở đây mình đã define trước là có thể thực hiện mọi câu lệnh trừ những câu lệnh như kiểu remove này, xóa các file này, hay là các câu lệnh mà khiến thay đổi lịch sử trạng thái của Git này. Đây, chỉ có hai cái nguy hiểm nhất là những cái câu lệnh liên quan như thế thôi. Thì ở đây nếu mà bạn chưa setup được thì bạn sẽ vào đây bạn bảo là hãy thực hiện setup cho tôi, hãy thực hiện setup quyền cho tôi, chấp nhận tất cả các quyền đơn giản trừ các quyền nguy hiểm như remove file hay thay đổi lịch sử commit git. Đấy, bạn chỉ cần viết như này thôi là nó sẽ đưa ra được cho bạn, nó setup được cho bạn một cái luồng permission ổn định để bạn ít phải thao tác nhất có thể. Cái luồng nó sẽ chạy được trơn tru nhất. Đây là bước thứ hai bạn cần thực hiện để chuẩn bị vào phần demo. Bước thứ ba là bạn sẽ setup các agent, setup các sub agent cho mình. Thì ở đây mình đã có setup sẵn các agent coder này, leader này, reviewer. Thì trong này sẽ xử lý những gì? Phần coder thì sẽ khai báo thì sẽ define tên này, description này, bạn làm gì, sửa code theo kế hoạch có sẵn khi đã có yêu cầu rõ ràng. Đấy, nghĩa là bạn này chỉ code rồi, thực hiện quy trình làm việc như nào, nguyên tắc viết code ra sao, các skill được sử dụng, quy tắc khi mà thực hiện. Đấy. Và cái quan trọng nhất ở đây là model. Thì tại sao ở đây mình lại sử dụng model Sonnet mà mình không sử dụng model output? Thì có 3 vấn đề chính ở đây là model Sonnet là xử lý công việc rất là nhanh. Thứ hai là tiết kiệm chi phí, tiết kiệm token quota. Thứ ba là khi các công việc vào đến sub agent coder thì là những công việc sẽ được lập plan rồi này, có thể plan từ leader hoặc là plan từ bạn, nghĩa là cái công việc đấy đã chi tiết rồi, được đưa ra các hướng xử lý rồi. Khi mà một công việc khó chỉ là cái công việc mà chưa có hướng giải quyết, mình chưa biết làm thế nào thôi, chứ đâu là công việc dễ. Công việc mà đã đưa được ra plan, đưa ra hướng xử lý rồi ấy, thì lúc này mình sẽ không cần đến một coder senior nữa, mà lúc này mình chỉ cần sử dụng coder junior để thực thi cái task đấy theo plan mà mình đã vạch ra thôi. Thế nên là ở đây là mình sử dụng model Sonnet nhé. Model Sonnet chỉ mạnh sau model output rồi. Thì ở đây các sub agent mình chỉ cho duy nhất là leader, là người phân tích kế hoạch ấy, là model output thôi. Còn đâu là mình sử dụng hết model coder, mình có sử dụng Sonnet này, reviewer mình có sử dụng Sonnet này. Ở trong quy trình của bạn nhé, bạn muốn thực hiện thêm nhiều bước nữa để cho code nó được tối ưu nhất ấy, thì bạn cũng có thể tạo các agent vào phần này nhé, chứ không phải là chỉ một team phát triển chỉ có 3 agent này, sub agent này nhé, mà mọi người có thể tạo nhiều nữa theo yêu cầu và theo cái output của bạn mong muốn. Thì ở đây mình chỉ tạo ba sub agent demo rồi. Thì bước thứ tư thì để thực hiện được để cái AI agent ấy, thực hiện theo cái quy trình sub agent của mình ấy, thì mình sẽ phải thêm một cái rule nữa vào cái phần cloud.md này. Ở đây mình không biết thêm file markdown nào đây, mình sẽ bảo luôn thằng cloud hãy thêm cho tôi, hãy thêm
cho tôi rule khi thực hiện mọi task thì agent bên không được tham gia vào viết code mà chỉ thực hiện lên plan, phân tích kỹ thuật rồi đưa rồi đưa task đó cho coder sub agent coder để thực thi task. Đây, mọi người chỉ cần viết như này nhé, mọi người enter và thằng Claude nó sẽ tự thêm cái rule đấy vào cái phần Claude.md này cho bạn. Đây, nó đã sửa vào đây để mình đọc xem có sửa đúng yêu cầu của mình không nhé. Đây, phần vai main agent là plan, sub agent code thực thi, đúng rồi. Main agent không trực tiếp viết code, sửa code, chỉ phân tích kỹ thuật lên plan rồi giao cho sub agent code thực thi. Ok. Main không được gọi edit, write, notebook, edit, đúng rồi. Đấy, thì sau khi mà có cái rule này rồi ấy, thì mọi task khi thực thi ấy, nó sẽ main agent sẽ không thực hiện viết code nữa, mà cái main agent sẽ chỉ thực hiện plan, lập plan thôi, sau đó sẽ đẩy xuống cho thằng coder này. Đây, để mình sẽ thực hiện luôn với một cái agent mới nhá. Đây, thì mình sẽ thực hiện demo với cái MVC là Figma Go, Figma MVC Go nhé. Đấy, cái Figma MVC Go này mình cũng đã thực hiện demo setup ở phần video trước rồi. Nếu mà bạn nào chưa xem và chưa hiểu được ấy, thì mọi người có thể quay lại kênh của mình nhé và vào cái video setup Claude từ A đến Z ấy, để mọi người tìm hiểu thêm về cái Figma Go này. Cái này mình sẽ thực hiện nhanh thôi. Đây, mọi người sẽ copy lấy cái link của cái màn home này nhé, bấm vào trang chủ. Mọi người có thể bấm chuột phải vào, xong rồi chọn copy link to selection này. Hoặc mọi người có thể bấm command L nhé, command L. Đấy, mọi người bấm vào đây, bấm command L, đây nó sẽ hiện frame đã được copy to clipboard. Mọi người viết vào đây, tôi sẽ bảo thực hiện tạo màn home cho tôi theo link Figma dưới đây, sử dụng Figma MVC Go. Đây, xong sau đó mình sẽ paste cái link vào đây, paste cái link vào, và để cho UI được chuẩn chỉ hơn nữa thì mọi người thêm cho mình là khi thực thi vẽ UI không sẽ thực hiện tải mọi icon image sử dụng màu theo Figma, không sáng tạo, không tự sáng tạo. Đây, mọi người sẽ prompt chọn một chút để cho agent nó thực thi được tốt nhất. Đây, xem. Đấy, ở đây khi mà mình setup xong cái phần setting ấy, mình đã thực hiện chấp nhận mọi quyền ấy, thì nó sẽ thực thi luôn này, phần ls này, câu lệnh ls này là câu lệnh liệt kê thôi, liệt kê các file có trong cái thư mục này thôi. Đấy. Nếu mà bạn không setup cái phần setting này thì nó sẽ các phần này khi nào mà nó có cái lệnh pass này được hỏi, được thực thi là nó sẽ đều hỏi bạn yes no. Đấy, thì cái phần này mình chưa setup là được sử dụng này, nên là mình sẽ nó vẫn sẽ bắt buộc là nó hỏi mình một lần. Ở đây thì mình sẽ chấp nhận cho nó thấy.
Cái lệnh này mình chưa setup nhé, nó vẫn sẽ phải hỏi mình một lần. Sau khi được cho cấp quyền rồi thì cái lần hỏi thứ hai ấy, nó sẽ không hỏi quyền mình nữa. Tại vì Figma MVC Go này nó là một cái MCP chứ không phải lệnh pass, nên là nó sẽ không được tự động cấp quyền theo cái setting default này của mình, bypass permission này. Nó sẽ phải thực hiện gọi mình để theo cái quyền an toàn của Cloud Code nhé. Ở đây mọi người có thể thêm git vào để xem các thay đổi nhé, xem nó làm gì, xem cái agent này đang làm gì. Thì ở đây này, nó đang thực hiện download hết tất cả những cái ảnh, các icon mà có trong cái màn đấy về vào trong cái vòng một phần asset và image để sau này sử dụng cho design cái màn home đấy. Đây, thực hiện chấp nhận lệnh. Sao ở đây vẫn hỏi nhỉ? À, ở đây là trong sub agent. Đây thì ở đoạn trên này vừa mình bị miss mất. Ở đoạn trên này nó đã báo mình là tôi đã khảo sát project này, chưa có screen nào, main vẫn là template này. Claude trong thư mục 7 tôi sẽ sao đấy, nó sẽ báo mình là sẽ giao cho agent code này và để sử dụng Figma MVC Go lấy design thật. Đấy thì đây nó đã thực hiện giao cho các sub agent đây, sub agent mới. Bạn được giao task cho Flutter, cho project Flutter Cloudbook. Đây là cái tag mà main agent nó giao xong cho thằng sub agent coder ấy. Đấy. Đấy, bạn có thể đọc hết những cái đoạn này nhé, những cái đoạn này đều là công việc mà là AI agent đang thực thi. Đây thì là đoạn bên dưới này đều là cái coder, sub agent coder chạy nhé. Rồi, lại further. Đây, bạn đã thực hiện xong rồi.
Sau khi thực hiện xong thì nó có báo cáo tôi đây, đã verify access đều có, coder đã hoàn thành màn home. Đấy, sub agent coder đấy. Để tạo màn home theo Figma này. Access đã tải về. Đấy, mọi thứ đã xong. Lưu ý hạn chế PNG. Đấy, thì bây giờ mình sẽ thực hiện chạy thử cái project này nhé, xem mà có ổn hay không. Đây, design nó đưa ra đã ổn chưa. Đây, nếu mà khi mà bạn chưa chạy lần nào ấy, thì nó sẽ có cái bắt mình phải tạo run of debug này. Thì mình bấm vào đây nhé, mình bấm vào phần dưới này, create a launcher json file. Đây, mình bấm vào đây, mình chọn dark hoặc floater. Sau khi đấy nó sẽ sinh ra mình cho mình một cái file launch như này. Đấy. Như vậy mình sẽ chọn có 3 chế độ, có 3 mode cho mình, cloud, book này. Đây chế độ debug nhé, đây chế độ profile và chế độ release. Đấy. Mình sẽ chạy chế độ debug luôn. Chạy cho kết quả. Rồi, ok. Mình cùng xem qua design nhé. Màu xanh này. Rồi, đây hơi bị overflow một tí. Hơi bị lỗi UI một chút. Đây, giờ mình sẽ bỏ là sửa luôn nhé, để mọi người có thể theo dõi. Xem lại với UI xem nào. Nó khá là chuẩn đúng không? UI đây. Đây. Design các thứ. UI continue reading. Book. Border. Màu xanh nhạt này. Màu xanh đậm này. Ok. Đây mình cũng check này. Khá là ok nhé. Khá là giống. Chỉ bị overload một đoạn ở chỗ này thôi. Đấy. Trending. Ok. Khá là giống. Để mình sẽ thực hiện sửa lỗi kia. Ở đây lỗi thì nó sẽ fill cho bạn ở đây, hiển thị cho bạn ở đây. Mình có thể copy những cái lỗi ở đây, bảo cho sửa. Đấy, copy hết chỗ này vào exception này, cho code nó đọc. Bạn bảo là đang bị overload, UI. Hãy thực thi, sửa lại cho tôi, sửa lại cho hết lỗi giúp tôi. Đoạn này mình hỏi sơ sài là vì mình đã cung cấp được cái context ở bên trên rồi nhá. Context bên trên là nó đã có lỗi rồi, báo là render 4.0 pixel. Đấy, ở đâu này, file nào này. Đây, nên là nó sẽ tìm hiểu được nhá. Chứ không phải là nếu mà bạn viết sơ sài một cái câu prompt như thế này thì nó sẽ không hiểu được đâu. Bạn phải cung cấp theo context cho nó nhé. Đấy, nó đang thực hiện đọc lại cái file home đấy, xem bị lỗi ở đâu. Đây, nó báo là lỗi nằm ở bookcard image 240 space 6 overflow 4. Tôi sẽ giao cho coder fix. Đấy, thì lúc này nó sẽ thực hiện gọi đến cái sub agent coder nhé. Đây. Khi chạy app này có exception này. Đấy, đây chính là cái phần mà prompt mà main agent này nó gọi xuống thằng sub agent này để thực thi bug này, vị trí ở đâu này, yêu cầu như nào này, báo cáo này. Đấy, ví dụ nhé, bạn là một coder đi, mà khi đã được chỉ rõ ràng ra bug ở đâu nhé, vị trí ở đâu ấy, yêu cầu như nào, đấy thì bạn có thể thực thi được không. Đấy là cái cách mà các agent giao tiếp với nhau ấy, có khi còn chi tiết hơn mình giao tiếp với agent ấy. Đây, nó báo mình đã fix rồi. Hot reload lại để kiểm tra. Ok, mình sẽ hot reload lại nhé. Ok, đã hết rồi, hết lỗi rồi, ngon. Hơi bị overload trên một chỗ phần này tí, không sao. Đấy, rồi. Bên trên là cách thực hiện
theo chế độ hoạt động sub agent của Cloud Code nhé. Ở đây thì mình đang làm một tác nhỏ, mình có thể chỉ triển khai một sub agent coder thôi, nhưng mà nếu mà bạn làm 3-4 màn ấy thì bạn có thể chia ra, bạn có thể bảo Cloud Code bảo là tôi muốn làm 4 màn này, hãy chia ra 4 coder, 4 sub agent coder để thực hiện song song cho tôi. Đấy thì cái thời gian nó sẽ được rút ngắn lại, thay vì mình thực hiện là một màn một nhé. Đấy. Bên trên là cái cách hoạt động của sub agent. Còn tiếp theo thì mình sẽ đi vào phần agent team, giới thiệu agent team và cách sử dụng cho mọi người. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực ra tiếp video nữa nhé. Để thực hiện được cái việc triển khai agent team ở trong Cloud Code ấy, thì Cloud Code không thực hiện bật luôn cho mình cái mode agent team lên. Thế nên là để triển khai mình phải thực hiện setup qua một số bước như sau. Thì trên doc này nó có hướng dẫn rất chi tiết rồi. Đây, mọi người để bật được cái chế độ agent team lên ấy, thì mọi người cần setup cái phần NV này vào trong phần setting của Cloud. Thì mọi người có thể copy cái phần này nhé, NV này, copy xong mọi người bật vào tìm cái phần Cloud Code. Mọi người tìm Cloud Code, mọi người mở file setting này nhé, setting đây, xong mọi người sẽ thêm cái phần NV vào cái phần đầu tiên này cho mình, thêm cái phải vào. Đấy, là mọi người đã bật được cái chế độ agent team rồi nhá. Hoặc là nếu mà mọi người không lần được cái file Cloud Code ở đâu ấy, thì mọi người có thể setup kiểu như sau. Mọi người sẽ copy luôn cái link này, xong mọi người vứt vào cho thằng Cloud Code, vứt luôn vào đây, xong bảo nó là hãy đọc và tìm hiểu về cách setup link, setup agent team trong Cloud Code, theo link trên, và setup cho tôi. Đấy, thì sau khi bạn dùng cái cách prompt như mình này, thì nó cũng setup y hệt cho bạn ở đây. Chỉ khác một cái là nếu mà Cloud Code nó setup ấy, thì nó sẽ hỏi bạn là bạn có muốn setup ở trong project này hay là setup toàn global. Thì nếu mà bạn chọn setup global ấy, thì nó sẽ thêm luôn cái phần NV đấy vào cái phần này. Đây, phần NV. Nó sẽ thêm cái phần NV này vào cái phần này cho bạn. Nhầm, mình copy nhầm. Nếu mà bạn chọn chỉ trong project này thì nó sẽ setup NV kiểu này cho bạn, như thế này luôn, hoặc là nó sẽ đẩy lên trên đầu. Còn nếu mà bạn nó chọn global ấy, thì nó sẽ setup vào phần setting JSON ở bên ngoài phần Cloud Code cho bạn như mình vừa setup đấy. Đấy, thì bạn có thể chọn một trong hai cách để setup, cách nào dễ hơn. Còn ở đây chỉ là bước đầu tiên để bật được cái agent team này thôi, để mình có một cái giao diện quản lý nó clear ấy. Để được một cái giao diện quản lý nó như cái phần đầu mà mình đã giới thiệu ấy, thì các bạn cần setup thêm cho mình một công cụ nữa, đó là tmux. Thì cách setup như thế nào? Nếu mà các bạn dùng macOS nhé, thì các bạn sẽ cài đặt bằng cái lệnh này giúp mình. Đấy, sau khi cài đặt bằng lệnh này xong, nó báo install thành công rồi. Bạn kiểm tra version này, kiểm tra version của nó, xem đã setup được thành công chưa. Đấy, thì nó hiện ra tmux version bao nhiêu đấy, là bạn đã thực hiện setup xong rồi. Để tắt đi. Ở đây thằng tmux này nó có một cái sử dụng khá là khó, đó là nó chỉ cho phép bạn với chế độ mặc định nhé, nó chỉ cho phép bạn sử dụng với các thao tác các phím thôi. Thế nên là khi setup ấy, mình thường setup luôn là sẽ cho nó setup được và thao tác được bằng chuột để chuyển qua chuyển lại các cửa sổ Windows Terminal ấy. Đấy, thì các bạn sẽ dùng câu lệnh như này nhé, nano bật tạo một cái file config mới của thằng tmux, bật terminal lên, tạo, mở file lên. Đấy, sau đó sẽ chọn cái câu lệnh bật chuột này lên để cho mình dễ thao tác bằng chuột. Set mouse on.
Đấy, mình sẽ copy vào đây và save lại và thực hiện save lại. Sau đó thực hiện thoát, mọi người bấm Ctrl X nhé để thoát. Đấy, sau đó mọi người sẽ thực hiện chạy lại cái câu lệnh này, reload lại config này, đây để chạy lại nhé, cho nó nhận được cái setup chuột của các bạn nhé. Đấy. Thế là thành công, là bạn đã tải xong tmax và đã thực hiện setup xong được cái phần setup xong phần thao tác bằng chuột để cho các bạn dễ thao tác hơn. Sau khi setup xong như thế, còn một cái việc nữa cũng khá là quan trọng, đó là vừa lại mình có setup chạy theo cơ chế là sub agent, mình có cái phần phân vai này, main agent sẽ thực hiện luôn chia cho một cái sub agent khác. Nhưng mà khi hoạt động trong chế độ teammate ấy, bạn có cái chế độ này ấy, thì nó lại chỉ thực hiện trong một cửa sổ đấy thôi, nó không thực hiện qua lại giữa teammate với nhau. Thế nên là trước khi thực hiện demo teammate thì bạn sẽ xóa cái này đi cho mình, xóa cái này để AI agent thực hiện chạy được đúng hơn. Rồi, ok. Sau đấy đây là các bước để thực hiện bật được chế độ team agent lên. Sau đấy bạn sẽ mở nhé. Sau đấy bạn sẽ truy cập vào cái model, truy cập vào cái project Cloudbook này. Đấy. Mình hiện tại mình để ở đây. Mình sẽ bấm vào đây. Mình mở một cái terminal mới này. Thực ra thì mọi người có thể bật được terminal ở trên này và thao tác và sử dụng và tạo team agent ở ngay ở đây. Nhưng mà ở đây có một cái vấn đề là nó sẽ không được full màn ra, nên rất là khó chịu nhìn. Mình hay mở full hết cả một terminal mới để full được hết màn ra như thế này để dễ thao tác hơn. Đấy, mọi người thực hiện bật một cái tmax mode lên cho mình nhé. Đây, ở đây có cách khởi động tmax này, tạo session mới này, tmax này. Mọi người chỉ muốn tạo một cái tmax không, một book tmax không để quản lý thì mọi người sẽ gõ câu lệnh tmax này. Nhưng mà muốn đặt tên cho nó là cái session đấy là cái gì, mọi người dùng câu lệnh này. Như mình thì mình sẽ hay dùng câu lệnh dưới, mình hay define cho đấy là session gì, chạy cái gì. Đấy, các đó code. Đấy, sau đấy thì khi mở được xong này rồi thì nó sẽ có một cái dòng xanh ở bên dưới, nghĩa là bạn đã vào được cái tmax này rồi. Rồi bạn sẽ chạy close cho tụi mình nhé. Ở đây mình đã có define trước một cái câu lệnh để chạy được cái team agent đấy với content như sau. Đây, triển khai team create với team name là mobile dev với các teammate giao cho tôi. Thì đây có danh sách team này, quy trình làm việc như thế nào này. Thì đây, danh sách team ở đây thì của mình có leader này, coder này và reviewer. Quy trình làm việc ra sao? Tất cả mọi công việc trao đổi với teammate trong team đều thực hiện qua send message. Send message ở đây là một cái cách gửi thông tin của tmax nhé, không được tự tạo sub agent mới. Cái thứ hai là sau khi leader giao việc xong cho code thì code xong thì đưa kết quả xuống cho review xong thì check lại với plan đã đưa ra xem là cái tag đấy đã ok chưa. Nếu mà ok thì sẽ đẩy lại cho lead, còn nếu mà chưa ok thì sẽ đẩy lại cho coder. Đấy, mình sẽ phải define một cái luồng giao tiếp nữa, nghĩa là bạn muốn giao tiếp kiểu gì. Ví dụ bạn có 4-5 người nữa thì bạn cũng phải là define cho bạn A làm như nào, bạn B làm như nào, khi công việc xong, khi công việc không xong thì phải define như nào. Đấy, bạn phải define được cái luồng này nhé. Mặc định cái luồng này chạy như nào thì cái agent team của bạn mới biết mà hoạt động. Đấy, xong rồi bạn thêm chốt một câu nữa cho mình cho chắc chắn là nó sẽ tạo team. Đấy, hãy nhớ là team create và tạo và đánh thức các team lên cho tôi. Đấy, thì mình define cái này vào rồi, không mình sẽ copy cái này, copy sang vứt sang bên này để xem nó chạy như nào. Đấy. Đây, bảo last skill team này. Đấy, sau khi thực thi đọc cái prompt trên và thực thi thì nó sẽ đã tạo ra một cái AI agent là leader này, một AI agent là review này, và một AI agent là coder này. Đấy, ba AI agent này đang
đứng và sẽ chờ câu lệnh mà sẽ chờ tác thực thi. Đấy, và cũng các AI agent này khi mà thực hiện xong cũng sẽ báo lại luôn cho main agent chính, đó là lead đã sẵn sàng này, ở trong trạng thái đứng này, coder cũng đã vào trạng thái sẵn sàng, chưa công việc, lead cũng tiếp tục đang chờ review. Đấy, thì ba cái này đã được tạo và đang đứng để chờ cái task để tiếp tục công việc. Đấy. Thì đây, sau khi chạy xong cái câu lệnh và prompt như trên thì mình sẽ nhận được một cái agent team, đó là lead, bao gồm các nhân sự là lead, reviewer và coder. Hoạt động như nào thì coder có đẩy xuống đây, nhận task từ lead này. Đấy, mọi người có thể đọc được ở đây nhé, đọc hết ở đây, có như nào nó sẽ báo hết lên cho mình. Đấy. Nếu mà vừa nãy các bạn không setup bật cái mode chuột lên ấy, thì khi các bạn bấm sang đây, các bạn cũng không thể gõ được như này đâu. Đấy, các bạn bấm sang đây, bạn không thể gõ được, mà lúc đấy bắt buộc bạn sẽ phải thao tác bằng các phím. Thì đây là mình setup rồi nên là mình cứ bấm sang mình gõ, bấm sang gõ, bấm sang gõ, hoặc là đưa vào đây để kéo UI giãn nở như nào tùy bạn thích. Đấy, rồi bây giờ mình sẽ thực hiện setup công việc. Đây, hiện tại có 3 màn này, mình sẽ copy nhá, lấy link, Ctrl Command L, lấy link. Thì đây mình sẽ tạo một cái file plan đi, close này, tạo một file plan. Đấy, trong này mình tạo một file plan, new tag, new file, new file plan.md. Lúc này thì mình ở đây mình sẽ tạo từng tác một, ví dụ tác 1 thực thi vẽ UI theo link Figma dưới đây cho tôi. Đấy, mình paste cái link vào. Đấy, sau tác 2, tác 3, tác 4 mình cũng thế, 2 3 4, tác 2, tác 3 4, 2 3. Đấy, có thêm vào, copy vào, Command L, ok, thực thi theo link đây. Mình có copy nhầm không nhỉ, giống nhau quá. Đây, khác đây. Màn thứ 3, setting, Command L, copy tiếp, mình thay link này, Ctrl V vào. Rồi, tác thứ tư. Tác thứ tư là gì ạ? Tác thứ tư là từ kết nối lại. Tác thứ tư là mình sẽ thực thi là kết nối lại cái bottom bar này, kiểm tra lại xem là các bottom bar này sẽ active được chưa. Đấy, khi mình bấm vào home thì nó ra màn này, khi mình bấm vào library, thư viện thì nó ra màn này. Đấy, mình sẽ bỏ nó, kết nối các màn trên vào bottom navigation bar cho tôi. Thực thi vẽ UI, đây mình sẽ define màn này đi, tên cho nó dễ dàng. Vừa nãy trong clip này nó đã tạo ra một màn home rồi đúng không? Màn này là màn thư viện, library, thư viện, thư viện. Rồi, màn này là màn khám phá và màn setting. Ok, khám phá, setting, cài đặt. Để tí nó đặt tên các màn theo như thế nhé. Tên cho tôi. Rồi, giờ mình sẽ lấy cái link của cái plan này, copy relative path.
mình sẽ báo với AI agent main chính để AI agent main chính đẩy xuống cho lead. Không thì bạn cũng thể thao tác luôn đây nhá, lead này, thao tác luôn đây cũng được, thao tác luôn đây. Hãy đọc file a còng plan. Đấy, bạn có thể gõ ra, nhưng mà cũng gợi ý a còng xong rồi các bạn gõ ra nó sẽ tìm plan. Còn đây, đấy, không thì bạn sẽ copy paste vào cũng được. Hãy đọc file và thực hiện tuần tự từng tác một cho đến hết. Giúp tôi luôn nhớ là phải bắt buộc thực hiện xong tác 1 mới tác 1 nhận được báo cáo từ review hoặc coder đã xong tác 1 mới thực hiện làm tác tiếp theo. Rồi, ok. Đấy, nó đang đọc file plan.md này. Đây, sau khi mà phân tích xong ấy thì đây nó đã đẩy xuống cho coder này. Đây, báo này, tạo clip memory screen theo design Figma. Đấy, link Figma gì, file key như nào, yêu cầu. Đấy, sau khi phân tích xong ấy, là nó sau khi leader phân tích xong ấy, là nó đã tự động đẩy xuống cho coder rồi. Nếu mà vừa nãy bạn không xóa cái phần ru mà tạo sub agent ra ấy, thì leader ấy nó sẽ tự span một cái sub agent ở trong cái cửa sổ này và nó sẽ truyền cho cái sub agent đấy. Còn đâu là nếu mà bạn xóa cái code đi thì nó sẽ truyền đúng đến cái cửa sổ mình đang mở về coder đây. Đấy, nó nhận được công việc đã đọc file. Đó, giờ sẽ lấy Figma Go để thực hiện cái tag đấy. Đây, ở đây nó trong file này nó cũng sẽ trong mỗi cái terminal này nó cũng báo cho các phím tắt cho bạn thực hiện này. Ví dụ Ctrl O để mở rộng cái này ra này, bạn muốn xem được cái thằng agent này nó làm gì thì đây Ctrl O, bấm Ctrl cộng O, đấy thì sẽ mở ra được xem là cái agent làm gì. Đây thì đây nó đang gọi tới cái Figma dựng UI màn thư viện này. Đấy, đang gọi tới Figma Go này, get screenshot này. Đấy, đang thực hiện tag này. Đấy, ở đây nó cũng gợi ý một số phím tắt cho các bạn sử dụng nhé. Ctrl O, Ctrl E, đây để show O này. Đấy, collab lại, mình chỉ cần nhìn như thế thôi. Khi các bạn hiểu thì các bạn sẽ không cần đọc nữa, còn đâu là khi các bạn chưa hiểu nó hoạt động như nào ấy, thì các bạn vẫn nên là mở rộng ra để đọc xem là nó hoạt động như nào, nó làm gì. Đấy, nên như thế. Đây, hiện tại thì coder đã thực hiện xong cái công việc ấy rồi, nhưng mà nó tìm được một cái vấn đề là đã tag 11 đã xong trước đó, vừa confirm với lại leader, còn nó cần thực hiện confirm lại, cho nên là coder đã thực hiện gọi lại cho leader xem là tag đấy làm sao, confirm lại cái vấn đề đấy. Sau đấy thì nó sẽ thực hiện tiếp fix cái phần code đấy. Sau khi báo cáo lại ấy, và leader đã nhận được thông tin ấy, thì leader có phản hồi lại là chỉ nhắc lại cần sửa như tag 11 chưa pass. Đấy, đọc hai việc cần làm áp dụng vào chính file đã tạo. Việc 1 sửa cái màn library screen, mở file xóa. Việc 2 export 7 ảnh từ Figma. Đấy, không được dùng extend barcoder thay cho ảnh thật. Đấy, sau đấy thì coder đã làm xong hai việc rồi này.
xong mới đẩy review này. Rồi, cả hai đã được fix thực hiện message trước. Mình xác nhận lại với leader theo đúng yêu cầu. Ok. Rồi, sau đấy thì báo lại với leader. Sau leader đã ghi nhận, leader báo này, ok mình đã ghi nhận. Mình sẽ chuyển sang review rồi, đang chờ review pass thì giao task 12 tiếp ngay cho bạn, bạn cứ đợi nhé. Đấy, thì đây, nó đã giao tiếp công việc cho review đây. Đây, leader đã giao review task 11 màn library. Nhờ bạn review task plan này, đưa ra plan này, tóm tắt thay đổi này. Đấy, tóm tắt thay đổi của list này, tóm tắt thay đổi của code này, sau đó yêu cầu review như thế nào. Đấy, thì reviewer lúc này sẽ đang thực hiện review. Review đã thực hiện báo xong này, đã có đủ thông tin để đánh giá tổng hợp kết quả review này. Báo cáo review. Ok, pass hết. No I sure. Confirm. Confirm. Ok. Ok, stateless widget. So sánh với Figma. Rồi, thực hiện so sánh với Figma. Layout, spacing như nào. Ok hết. Màu sắc. Ok. Font size. Ok. Rồi, đây ở dưới này bắt đầu tiến đến một vấn đề này. Library screen. Copyright. Copy with. Đấy, đã khai báo. Nhưng mà dòng này không có tác dụng gì, xóa đi. Đấy, review đã thực hiện review được những cái code mình không sử dụng đến này. Hay là header thiếu constant này, để constant này thực hiện cho việc reload nhanh hơn nhé. Nếu mà không có constant thì nó sẽ lấy một instant khác. Đấy, rất chuẩn. Header này, đây, nó sẽ nhận được những cái tag này. Review xong rồi, lúc này thì coder lại nhận được tag 11 đã hoàn thành, đã giao. Vì các lỗi trên không quá ảnh hưởng quá nhiều nên là review báo là hoàn thành task đã pass này. Các lỗi trên là chỉ là liên quan tới các die code thôi, nghĩa là các code không sử dụng ấy, nên là cái task trên vẫn pass nhé. Đấy, thế sau khi pass rồi thì báo lại cho báo lại cho leader. Thì lúc này leader nhận được task 11 đã pass, đã giao task 12 cho coder này. Đấy, thì lúc này khi mà leader nhận được thông báo là cái task cũ đã được thực hiện xong ấy, thì tiếp tục thực hiện task 2. Đấy, sau khi coder vẫn đang tiếp tục thực hiện. Thì ở đây thì mình đã có define được 4 task. Như vậy là ở bên trên là các bạn đã hiểu được cách sử dụng của Agent Team chưa? Ở đây thì bạn cứ thêm design thêm, các bạn lên plan, các bạn lên plan càng kỹ nhé, thì cái output đưa ra cho các bạn càng tốt. Ở đây mình sẽ thực hiện demo một màn này thôi, xong rồi mình sẽ dừng lại để mình thực hiện chạy để kiểm tra kết quả nhé. Khi bạn muốn dừng ấy, bạn báo này, tạm dừng hết các image cho tôi, tìm image cho tôi để tôi kiểm tra kết quả. Ok. Oh, AI agent nó hiểu nhầm rồi, nó đang shut down hết đi. Đấy, thì bạn tạm dừng thì mình có thể dùng một cái phím ESC mình bấm đây cũng được. Còn vừa mình lười mình không bấm nên là mình bảo tạm dừng nữa, nó hiểu nhầm sang là shutdown hết đi. Đấy, nhiều khi nó cũng bị hiểu nhầm ấy, nên là các agent tương tác qua lại với nhau ấy, thì nó đưa được cái output nó chuẩn hơn, có khi chuẩn hơn cả mình tương tác ấy. Đấy, ngay như vừa nãy mình bảo chỉ tạm dừng lại đó thôi, nhưng mà AI agent này hiểu sang shutdown rồi. Nếu mà bây giờ bạn tạo ra các leader và AI agent leader và coder sẽ tự đưa ra các output và input với nhau thì nó sẽ chuẩn hơn được. Đấy, thì tạm thời mình sẽ kiểm tra cái tag vừa chạy xong xem có ổn không. Đây, thư viện cá nhân. Đây, để tôi bảo nó, tại vì là vừa mình chỉ vừa bảo là tạo được, nó đã tạo được rồi. Đây, ở trong code đã có rồi, màn thư viện đây.
library rồi, nhưng mà tại vì là nó chưa đến cái tag thứ tư ấy. Tag thứ tư đây này, cái tag thứ tư này, kết nối các màn vào bottom bar navigation cho tôi, nó chưa thực hiện tới cái tag này mà đã bị tắt rồi, nên là cái màn kia nó vẫn đang ở cái tab library này mà chưa được active, chưa được thực hiện kết nối này, nên là hiện tại mình đang bấm chưa vào. Nên giờ mình sẽ bảo nhé, bảo thực hiện kết, đây mình sẽ bảo nó hiện tại đã có màn thư viện rồi, tag luôn cái màn này vào library screen, hãy đưa màn đó vào tab thứ hai, tab 2 của bottom bar màn home, bottom bar, bottom navigation bar màn home cho tôi. Đây này, vừa nãy mình đã thực hiện xóa cái sub agent đi rồi, thế nên là bây giờ nó sẽ thực hiện trên một luồng nhất định thôi. Nghĩa là bạn thực hiện 11 đấy với chế độ default mode đấy. Đấy. Đây nó tự tìm này, read home này. Rồi sẽ thay đổi này, nó tự thay đổi luôn. Home, edit, đấy, nó sẽ tự thay đổi luôn chứ nó sẽ không gọi đến cái sub agent coder nữa. Là vừa vì tôi đã xóa cái rule ở trong claude.md đi rồi. Giờ tôi thực hiện chạy lại đi. Chạy lại để kiểm tra kết quả. Ok, đây rồi. Đây, UI mà vừa Agent Team đã thực hiện được cho tôi đây. Kiểm tra nhé. Cùng kiểm tra nhé. Đây, màn hình đồng hồ này. Ok, mọi người thấy UI khá là chuẩn đúng không ạ? Chuẩn đến 99% ấy. Đây, My Library. Mấy cái này thì mình vẫn chưa thực hiện code logic nên là vẫn chưa thực hiện được. Đây. Nhưng UI là khá là ổn rồi. Ok. Đấy. Đấy là cách thứ hai, cách sử dụng với Agent Team. Nhưng mà với mọi người ấy, thì có nhiều bạn thì không sử dụng với các model mặc định của Claude Code, chỉ sử dụng với model free này, hoặc là sử dụng các model các bên khác cung cấp ấy, thì nó rất khó sử dụng. Trước mình có tìm hiểu ấy, mình đã mất khá nhiều thời gian mà không sử dụng được ấy. Sau về sau mình tự suy luận ra được ấy, thì mình mới biết cái cách thứ hai này để set up cái agent team ấy. Thì để set up theo cách thứ hai nhé, mọi người cũng mở cho mình một cái tmux lên. Đây, mọi người bật cho mình một cái terminal lên. Đấy, ok. Đấy, mở rộng nó ra. Mình sẽ mở một cái book khác. New trừ s Claude Code 2 đi. Ok. Trong này nhá, mình sẽ tạo ra nhiều cái khi mà bạn chưa sử dụng thuần được cái tmux ấy, thì bạn sẽ hỏi luôn Claude Code cho dễ. Claude. Đấy, bạn sẽ tạo một Claude và hỏi nó. Đấy, tôi sẽ tạo nhé, tôi sẽ hỏi là để chia các màn hình trong tmux thì tôi cần làm như nào. Đấy, đấy, đây nó có hướng dẫn chi tiết luôn. Đây, di chuyển từ các tab này. Đây này. Nếu mà bạn không setup chuột ấy, thì các bạn phải dùng các phím này để di chuyển này. Rồi chia panel này, đấy, quản lý page này. Đấy, nếu mà bạn dùng chuột thì bạn sẽ dùng được chuột bấm vào phím tab này tab kia, sẽ đơn giản hơn. Rồi giờ mình sẽ bấm Ctrl B cộng cái phím phần trăm, Ctrl B cộng phím phần trăm để chia đôi ra. Rồi mình bấm vào đây luôn, mình bấm vào, mình muốn chia ngang đúng không, Ctrl B hai xuống ngoặc kép, nhầm đấy, Ctrl B ngoặc kép. Đấy, bên này mình muốn chia hai rồi đúng không, Ctrl B ngoặc kép. Ok, đấy mình sẽ chia được 4 mảng ra, rất clear.
clear hơn cái layout lúc nãy rất nhiều. Rồi, trong này mình lại gọi một thằng Claude tiếp. Ok. Đấy. Bây giờ làm sao để mình tương tác được qua hai cái Claude là với nhau theo không phải nếu mà không phải model Opus hoặc là model bên Claude cung cấp ấy, thì mình sẽ dùng cách này. Mình sẽ bảo luôn thằng Claude ở bên màn thứ nhất này. Bạn có thấy session Claude nào đang được mở trong cùng Gmail này nữa không? Đấy, nó sẽ thực hiện kiểm tra. Ok, nó báo đây không? Có, tôi đã thấy các session panel khác đang chạy. Cloud Code một panel 1 nghĩa là một, đây là không, đây là một này. Đấy. Tổng cộng có 3 phiên Cloud đang chạy trong tmax ở Cloud Code, 2 ở Cloud Code 2. Đấy, đây nó nhận diện được luôn này. Cái phiên này, cái phiên này là 3. Phiên này là phiên tmax Cloud này. Còn phiên này là tmax Cloud 2. Đấy. Mình sẽ bảo nhé. Gửi thông tin hello qua Cloud Code một thằng trong Cloud Code 2 cho tôi. Để xem nó gửi được không nhá. Đấy, nó đã gửi được rồi này. Nó đã gửi được cái hello này, yêu cầu của mình này. Hello, chào bạn, mình có thể giúp gì cho hôm nay. Đấy. Vậy là ở đây là mình có thể tương tác qua lại giữa nhiều CLI Cloud chứ không phải là bằng cái agent team nhé. Đây là mình không cần setup kiểu này, mình sẽ không cần setup agent team như kia nhé, mà mình chỉ cần tải cái tmax về để nó setup hỗ trợ một cái bot nó quản lý được các Cloud này về. Lúc này thì bạn muốn Cloud này dùng model gì, model DeepSeek hay các model free, dùng model gì cũng được, bạn cũng có thể sử dụng được cái mode agent team này nhé. Đấy. Thì nếu mà mọi người thắc mắc là làm sao để sử dụng được cái model free hay là các model khác ở trong Codex Claude thì có thể comment ở phía dưới video này để mình sẽ hướng dẫn các bạn setup thêm nhé. Còn khi mà đã setup được như này rồi, các bạn có thể gọi ra bên này một Claude nữa, bên này một Claude. Đấy. Thì chỗ này có phải là ví dụ bạn sẽ tạo cho thằng này là leader, thằng này là coder và thằng này là review. Đấy, chúng nó có thể tương tác được qua lại với nhau như thế. Đấy là cách setup thứ hai và cũng là cách setup cuối cùng hoàn thiện được cái video này. Thì về phần tổng kết thì hôm nay video này mình đã đưa cho các bạn về các cách mà Claude hoạt động này, các cách Claude hoạt động từ sub agent đến hai cách setup về Claude Code agent team. Thì nếu mà mọi người thấy video hay hữu ích thì mọi người cho mình một like, một subscribe nhé. Vâng, cảm ơn mọi người đã theo xem ạ. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực ra tiếp video nữa nhé.